Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Thủy Nhạc Thanh đã thi triển kiếm đạo chi lộ khiến khoảng 80 đầu kiếm sáng lên và chúng vẫn đang lan rộng. Tốc độ của hắn vô cùng đáng sợ khiến mọi người ở đấy đều phải kinh ngạc. Chỉ là một lúc sau, đầu kiếm thứ 90, 91 phát sáng và một luồng khí tức kinh khủng bùng phát ra. Nhưng nó không hề khiến Thủy Nhạc Thanh bị ảnh hưởng, cho dù là võ vương mạnh nhạt trên sân cũng không chịu nổi. Tiếp tục, hắn vẫn kích hoạt không ngừng, kiếm ý trong cơ thể bộc phát và đã thi triển được 92 đầu kiếm. Sau đó, hắn nói, ha ha, chư vị, ta đi trước. Lời nói vừa dứt, thân hình hắn thoát một cái, biến mất trong mây mù. Thấy thế, Dương Lăng liền đi tới và nói, kế tiếp hãy để cho ta. Hắn cũng nhanh chóng thắp sáng rất nhiều kiếm đạo, nhưng đến đầu kiếm thứ 90, dường như không thể tiếp tục. Mọi người thấy vậy thi nhau bàn tán, nghĩ ngân sắc kiếm đạo thứ 91 rất khó để vượt qua. Nhưng đúng lúc này thì kiếm đạo 91 sáng lên một khí màu bạc hướng thẳng lên trời. Đạt được đến ngưỡng này, Dương Lăng cũng tự tin rồi nói, chư vị, ta cũng đi trước nhé. Sau đó, lại đến nhóm đệ tử Yêu Kiếm Tông ra thử sức, dẫn đầu là Hàn Phi với lời nói, để bản thiếu đến đi. Lời nói vừa dứt, hắn lập tức thi triển kiếm ý, lao thẳng tới bách kiếm kia. Sau một hồi, 80 đầu kiếm đạo được phát sáng lên, tốc độ nhanh hơn cả Thủy Nhạc Thanh. Đám người ở đó lại chấn kinh, tiếp tục là đầu kiếm thứ 90 rồi 91 được kích hoạt, nhưng Hàn Phi vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Lúc này, kiếm ý trong cơ thể hắn phun trào ra khiến đầu kiếm 92 cũng theo đó mà sáng lên. Tiếp tục, hắn vẫn thi triển đầu thứ 93, ban đầu có mập mờ sáng nhưng cuối cùng nó cũng tắt. Dừng tay, hắn liền nói, chư vị, ta xin phép cáo từ. Sau đó, không đợi Từ Yên cùng Lạnh Tinh Phong tới, Đỗ Thanh Thành đã ra tay tước, hắn trong nháy mắt cũng chỉ làm đạo thứ nhất của ngân sắc kiếm sáng lên. Chưa dừng lại, hắn lại bộc phát ngân sắc kiếm thứ hai, tức là 92 đầu kiếm đạo. Thấy thế, Trần Tư Tư của Thiên Nữ Tông cùng Từ Yến đi tới kiếm đạo và nói, nào, chúng ta cũng đi thôi, không thể thua kém một người như vậy được. Tần Trần ở phía đối diện cũng nghĩ thầm, cô ta hẳn là trời sinh đã có thân hình thật mãnh liệt. Quay ra đã thấy U Thiên Tuyết nhìn mình và nói, như thế nào, nàng ta đẹp không? Tần Trần thấy vậy cười ngượng đáp, muội suy nghĩ nhiều rồi, ta chỉ là cảm thấy người này có thể chất đặc biệt nên tò mò chút thôi. U Thiên Tuyết nghe được cũng chấn kinh, cái gì thể chất cơ? Tần Trần cũng giải thích rằng, người này trời sinh mị thể, chỉ cần tu luyện đến cực điểm, nam hay nữ đều sẽ bị cô ta mê hoặc, đây là một loại cực kỳ hiếm gặp. Loại thể chất này, không chỉ tu vi thấp mới có hiệu quả, thậm chí có thể làm cho cường giả đỉnh cao thu được nhiều lợi ích, kể cả Cửu Thiên Võ Đế. Thấy thế, U Thiên Tuyết cũng tỏ vẻ ngạc nhiên nói, lợi hại đến vậy sao? Tần Trần, nếu như ngươi thích, có thể đem nàng về. Chỉ cần có ích cho ngươi thì cũng không phải chuyện ghê gớm gì. Đến đây là hết tập 395 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.